Chào mừng các bạn đã trở lại với Đêm Chơi Game. Ngày nay, cụm từ Game Casual, tạm dịch là trò chơi thông thường, đã không còn xa lạ đối với chúng ta. Đây là những trò chơi nhẹ nhàng và hướng tới số đông, bao gồm cả những đối tượng không thường xuyên chơi game. Chính vì vậy, những yếu tố chính của Game Casual là gameplay đơn giản, dễ làm quen và nắm bắt. Các màn chơi thường ngắn để người chơi có thể tận dụng những khoảng thời gian như giờ giải lao, khi di chuyển trên phương tiện công cộng hay bất cứ lúc nào có thời gian rảnh. Ai trong số chúng ta cũng có thể từng đắm chìm trong thế giới của những viên kẹo đầy màu sắc và cuốn hút của Candy Crush Saga, cười sảng khoái trước cuộc chiến giữa chim và lợn trong Angry Birds. Ngày hôm nay, Đêm Chơi Game xin giới thiệu với các bạn về một trong những cái tên tiêu biểu, nơi khai sinh ra những game casual bất hủ, Half-Brick. Hãy cùng tìm hiểu xem công ty viên gạch cắn đôi này có sức hấp dẫn như thế nào nhé. Lịch sử về Half-Brick. Đầu tiên, chúng ta hãy điểm qua về lịch sử phát triển của Half-Brick Studio. Vào năm 2001, công ty được thành lập bởi 6 sinh viên tốt nghiệp đại học, trong đó người đứng đầu là Daniel Diao. Đặt trụ sở tại thành phố Brisbane thuộc nước Úc, Half-Brick chủ yếu sản xuất những tựa game cho hệ máy cầm tay dựa theo đơn đặt hàng từ các công ty khác. Một vài trong số đó có thể kể đến Avatar The Last Airbender, Marvel Super Hero Squad và Hellboy The Science of Evil. Họ tiếp tục công việc đó một cách lặng lẽ cho đến năm 2008. Những ý tưởng về game của riêng họ đã được nhen nhóm, đánh dấu một bước chuyển mình trong quá trình phát triển của công ty. Họ quyết định sẽ tiến đánh thị trường trên các nền tảng như Xbox Live Arcade, PlayStation Network, iOS và Android. Tựa game đầu tay của họ có tên Half-Brick Blast Off, ra mắt vào tháng 4 năm 2009 trên nền tảng PSP, Xbox 360 và PS3. Đây là một tựa game lái tàu vũ trụ, và nhiệm vụ chính của người chơi là giải cứu các phi hành gia ngoài không gian. Tựa game riêng đầu tiên của họ đã khá thành công khi được người chơi đón nhận nồng nhiệt, đồng thời có số điểm khá cao từ các trang review bấy giờ. Trong 2 năm kể từ khi thay đổi hướng phát triển, Half-Brick đã tung ra các sản phẩm như Half-Brick Echoes, một game di chuyển thu thập đá quý với góc nhìn từ trên xuống, Age of Zombies, tựa game phiêu lưu hành động bắn súng chống lại bầy lũ zombie. Và chúng ta không thể nhắc đến một sản phẩm đã có vai trò là xuất phát điểm giúp tạo nên tên tuổi của Half-Brick Studio sau này, Rocket Racing, tên sau này là Aero Racer. Trước khi chia sẻ thông tin về tựa game này, chúng tôi xin phép nói qua về phương pháp độc đáo mà studio đã áp dụng để phát triển sản phẩm của mình. Theo TechCrunch, Half-Brick thường xuyên tổ chức những sự kiện mang tên Half-Brick Fridays. Tại đây, toàn thể nhân viên của họ đều có quyền tham gia, cho dù họ không phải là lập trình viên hay nhà thiết kế game. Tất cả bọn họ chủ động chia thành những nhóm nhỏ khoảng 5 người và tiến hành thảo luận, từ đó đưa ra ý tưởng mới để phát triển game. Đây là một phương pháp hiệu quả khi mọi nhân viên đều có quyền tự do nêu ý kiến của mình. Từ đó, đã có rất nhiều tựa game mang bản sắc riêng được ra đời nhờ áp dụng phương pháp này. Half-Brick cũng sử dụng một engine đồng nhất, được viết chủ yếu bằng ngôn ngữ C++. Điều này giúp họ có thể port những tựa game của mình lên các nền tảng khác một cách nhanh gọn và dễ dàng. Engine này được một team code lõi phụ trách việc bảo toàn cấu trúc và tính ổn định. Đồng thời, họ sử dụng dịch vụ đám mây để kết nối game trên các nền tảng khác nhau. Quay trở lại với Rocket Racing. Đây là tựa game mà người chơi điều khiển một phi thuyền trông giống như chiếc cano đệm khí trong bối cảnh tương lai để tham gia đường đua. Là một tựa game khá hấp dẫn và không kém phần thử thách. Tuy nhiên, vì một lý do nào đó, game đã thất bại thảm hại về doanh số và đưa Half-Brick vào tình thế khó khăn. Hình thành sau 6 tháng phát triển, game đã làm thiệt hại của hãng 175.000 đô la Úc. Trong lúc này, cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu đã hất cả một căn dầu lớn và ngọn lửa đang cháy bập bùng đối với trường hợp của studio. Tất cả những khó khăn dồn nén lại, tạo nên một chiếc đòn bẩy mạnh nhất từ trước đến giờ của Half-Brick. Và thế là, một huyền thoại đã ra đời. Sự ra đời của Fruit Ninja. Đầu tiên, chúng ta hãy nói về cha đẻ của Fruit Ninja, Luke Muscat. Anh cũng chính là người tạo nên tựa game Rocket Racing mà chúng tôi đề cập trước đó. Cảm thấy dằn vặt vì đã đẩy studio vào tình trạng này, anh quyết tâm lập công chuộc tội sau cú flop vừa gây ra. Anh nhặt ra những đặc tính của Rocket Racing, xây dựng lại theo cách đối lập, và Muscat đã thống nhất về đặc tính của tựa game đang làm. Dễ điều khiển, dễ làm quen, không dùng thiết kế trừu tượng. Nhờ kinh nghiệm làm việc lâu năm với hệ máy Nintendo DS, Luke đã nắm rõ cơ chế vuốt để thao tác trên màn hình game, và anh muốn biến nó thành cốt lõi của tựa game đang phát triển. Những thao tác đơn giản như tap, giữ, kéo và trượt tay sẽ thỏa mãn đồng thời hai đặc tính dễ điều khiển và làm quen. Tuy nhiên,
Anh cần một concept nào đó thật vui nhộn và bắt mắt. Trong một buổi Half Brick Fridays, khi cả nhóm đang đắn đo lựa chọn với tầm 30 ý tưởng, Luke chợt nhớ đến một clip quảng cáo chiếu lúc 4 giờ sáng có nội dung như sau. Sản phẩm là bộ dao Miracle Blade, và người ta tung một quả dứa lên không trung rồi chém nó làm đôi để biểu diễn độ sắc bén của con dao. Và anh cho rằng màn biểu diễn này có thể phóng tác thành game. Anh đã nhanh chóng trình bày ý tưởng của mình và có vài ý kiến không đồng thuận với anh vì lý do ý tưởng này đơn giản quá mức so với những sản phẩm trước đó của công ty. Sau đó, trong khi các nhóm bận trao đổi về việc tiếp tục nhận gia công từ công ty khác, anh và đồng nghiệp Joe Gatling đã trình bày về việc sản xuất tựa game mới cho máy iPhone. Cuối cùng, họ đã đồng thuận về dự án này, và hình ảnh đầu tiên được sử dụng trong game là quả dưa hấu. Sở dĩ anh chọn hoa quả là vì khi chúng vỡ tung tóe và văng nước khắp nơi sẽ gây cảm giác rất thỏa mãn. Luke rất hào hứng khi chia sẻ về ý tưởng táo bạo này, và thật bất ngờ khi ý tưởng đó lại lấy cảm hứng từ tựa game Quake 3. Đây là một tựa game bắn súng FPS, khi những người chơi nhảy nhót bắn nát vụn nhau trên đấu trường, và Luke nói rằng họ không thể sử dụng động vật trong game, vì như vậy, game sẽ đi theo một chiều hướng hoàn toàn khác. Và đó là lý do vì sao hoa quả trở thành nhân vật chính trong game. Các từ khóa chủ đạo trong concept được rút gọn lại thành cắt quả và né bom. Họ phát triển game, đem bộ test ra những điểm dừng xe buýt và chắt lọc những lời feedback của người dân. Và rồi, cứ thế sau 6 tuần phát triển, chúng ta đã được chứng kiến tựa game chém dưa huyền thoại. Tựa game không thành công ngay trong ngày đầu ra mắt. Tới tận cuối ngày, họ chỉ thu về khoảng gần 100 đô. Tuy nhiên, sau đó game đã được đề xuất trên App Store và lập tức trở thành một hiện tượng toàn cầu. Fruit Ninja đã cán đích 1 triệu lượt tải vào tháng 7. Và bạn biết không, tới năm 2015, tựa game này đã được tải về 1 tỷ lần. Đây là dấu mốc lịch sử của Half Brick Studio, đồng thời cũng là điểm sáng cho ngành công nghiệp game ở Úc vào năm 2010. Cho tới bây giờ, game vẫn được cập nhật thường xuyên, sản sinh ra các spin-off, và thậm chí một bộ phim hoạt hình về Fruit Ninja cũng đang trong quá trình bấm máy. Thêm một fun fact dành cho bạn, đội ngũ phát triển đã tự thuê trang phục và mua hoa quả để đi đóng một clip nhằm quảng cáo cho tựa game. À thì, ngân sách có hạn mà. Vì thế mà clip của họ nhìn khá là tức cười. Sự ra đời của Jetpack Joyride. Trong lúc team Fruit Ninja đang bận bịu với dự án có phần mạo hiểm và rủi ro cao, một team khác của Half Brick cũng đang phát triển dự án riêng. Dự án này có phần nhẹ nhàng và an toàn hơn khi lấy ý tưởng từ Cannibal, một game mang thể loại Endless Runner. Nhân vật của bạn sẽ chạy một mạch cho đến khi họ va vào chướng ngại vật và đăng xuất. Chúng ta có Cannibal kết hợp với súng ống, và thế là Monster Dash ra đời. Monster Dash đã phần nào khiến cho thể loại Endless Runner trở nên đa dạng và thú vị hơn. Khi giờ đây, ngoài việc chạy và né chướng ngại vật ra, bạn có thể mang súng đi triệt hạ những quái vật trên đường, nhặt xu vàng và power up. Game được ra mắt đầu tiên trên nền tảng iOS, sau đó port lên Android, Google Chrome và PSP. Nhân vật chính của game có tên Barry Allen, Barry Steak Fries, tạm dịch là Barry khoai chiên. Nếu bạn thấy nhân vật này quen thuộc, thì anh ta đã xuất hiện lần đầu trong tựa game Age of Zombies của hãng. Sau đó đội ngũ phát triển đã bắt tay vào thực hiện một project phụ, và nhân vật Barry lại một lần nữa được tỏa sáng trong vai trò làm nhân vật chính. Ban đầu, tựa game được khoán trong vòng 1 tháng để hoàn thiện. Tuy nhiên, đội ngũ phát triển nhận ra như vậy là không đủ. Game bị delay do cái bóng quá lớn của Fruit Ninja. Họ nghĩ rằng tung ra một tựa game chưa được hoàn thiện sẽ là một nước đi không hề khôn khéo và có thể khiến cho người dùng quay lưng lại với họ. Và thế là dự án này tiếp tục được trau chuốt kỹ càng. Lấy mốc thời gian trước khi xảy ra sự kiện của Monster Dash và Age of Zombies, nhân vật Barry là nhân viên kinh doanh của một công ty sản xuất máy hát đĩa. Buồn bã vì công việc đi xuống, anh lang thang xung quanh và vô tình phát hiện ra một phòng thí nghiệm bí mật, thực chất là của một nhóm các nhà khoa học chuyên sản sinh ra những phát minh tà ác. Khi nhìn thấy chiếc Machine Gun Jetpack, một ba lô phản lực có gắn súng máy, một tia hy vọng về cuộc sống mới của anh chợt lóe lên. Anh có thể dùng thiết bị này để làm những việc có ích như cứu người hoặc là tóm những tên cướp. Và anh quyết định đột nhập và lấy trộm chiếc Jetpack từ những nhà khoa học. Và chúng ta có tựa game Jetpack Joyride, từng làm mưa làm gió một thời trên nền tảng di động. Được phát triển với cái tên ban đầu là Machine Gun Jetpack, Jetpack Joyride đã ra mắt trên App Store vào ngày 1 tháng 9 năm 2011.
Game là sự cải tiến của Monster Dash khi bổ sung thêm gadget, phương tiện di chuyển, đa dạng chủng loại jetpack, hệ thống nhiệm vụ và achievement hấp dẫn nhằm giữ chân người chơi thật lâu. Và kỳ tích lại tiếp tục xảy ra. Công sức của Half-Brick đã được đền đáp. Game đã trở thành một cú hit khi đón nhận rất nhiều sự ủng hộ và các giải thưởng khác nhau. Cho đến nay, game đã có hơn 750 triệu lượt tải về. Những tựa game nổi bật khác và thành quả mà Half-Brick đã gặt hái. Do thời lượng video có hạn, chúng tôi sẽ liệt kê những tựa game nổi bật khác của Half-Brick ở mục này. Nếu có thiếu sót, xin mời các bạn góp ý bổ sung nhé. Đầu tiên là Colossatron. Người chơi sẽ điều khiển một con rắn robot khổng lồ phá hủy các thành phố trong tựa game này. Denterman, một game platform theo phong cách cổ điển lấy cảm hứng từ các tựa game trên máy game thùng hồi xưa. Game là thành quả hợp tác giữa Half-Brick và hãng hoạt hình Studio Joho. Battle Racing Star. Người chơi sẽ chạy đua với những người chơi khác trong nhiều đường đua ở tựa game này. Beanstars, một game mà người chơi sẽ quản lý ban nhạc của riêng họ. Và chúng ta hãy cùng ngóng chờ phần tiếp theo của Denterman 2, dự kiến phát hành trong mùa hè này nhé. Studio trên 20 năm tuổi này đã trở thành một trong những công ty game thành công và có tầm ảnh hưởng nhất của Úc. Họ đã được ghi danh trên đại sảnh danh vọng của Queensland Business Leaders vào năm 2017. Công ty thành đạt này có khoảng 30 nhân viên, số liệu năm 2019, và luôn phấn đấu không ngừng để làm hài lòng người dùng. Họ đã đi một hành trình dài và rất xứng đáng nhận được sự tôn trọng của chúng ta phải không nào? Video đến đây cũng đã khá dài. Chúng tôi hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp bạn có một cái nhìn tổng quát về studio chém dưa huyền thoại của chúng ta. Nếu bạn thích video này, đừng quên like và hãy nhấn nút đăng ký để tiếp tục theo dõi hành trình của chúng tôi nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.